Bé con lớn lên trong quan tài từ nhỏ, vừa được đón đến bộ chỉ huy khu cấm, liền kinh ngạc phát hiện một cảnh tượng kỳ quái. Rõ ràng chỉ là một cái cây bình thường, nhưng lại tỏa ra ánh kim quang chói mắt. Bố nhìn kìa, cái cây đó đang tỏa ra ánh kim quang. Hay là chúng ta lén mang nó về nhà đi à? Nhuyễn Nhuyễn, con không được có ý đồ với cái cây này đâu. Cái cây này là quân hồn của toàn bộ quân khu đấy. Đúng, Tiểu Thần Y. Nếu cháu mà trộm cái cây này đi, thì chính là đối đầu với hàng triệu quân nhân đấy. Biết rồi, bố không cho con đào, thì con càng nhất quyết phải đào. Đợi đến nửa đêm canh 3, con sẽ lặng lẽ mang nó về nhà. Bộ trưởng Giang, người bên cạnh anh chính là Giang tiểu thư phải không? Nghe nói con bé ở Tây Nam đã tạo ra kỳ tích y học tại tiên cảnh. Những lão già chúng tôi đều rất mong chờ được gặp con bé. Bộ trưởng Giang khách sáo quá rồi. Chúng tôi đưa mọi người đến chỗ ở trước. Trên đường sẽ bàn bạc kỹ hơn. Được, cả nhóm đi về phía tổng bộ quân khu. Ngã tư này nhiều binh lính thật. Đúng là canh phòng cẩn mật. Bộ trưởng Giang đừng hiểu lầm, đây là để đảm bảo an toàn cho mọi người. Báo cáo từ biên giới Tây Nam chúng tôi đã xem qua rồi. Nói thật lòng, cấp trên cực kỳ coi trọng năng lực của Giang tiểu thư, cho nên cấp trên đặc biệt sắp xếp nơi ở tiêu chuẩn cao nhất và các biện pháp an ninh để đảm bảo an toàn cho con bé. Bộ trưởng Giang, đây là chỗ ở mà cấp trên đã sắp xếp cho mọi người. Tòa tứ hợp viện này được cải tạo từ Vương phủ thời Thanh. Trước đây vẫn luôn được dùng để tiếp đón ngoại binh cấp cao nhất, nay đặc biệt dành riêng để tiếp đón Tiểu Thần Y. Thưa Phó Tư lệnh, tiêu chuẩn này liệu có cao quá không? Bộ trưởng Giang, đây là ý của cấp trên, anh cứ yên tâm ở lại đây đi. Đúng rồi, đây là một danh sách những người muốn đặt lịch gặp Giang tiểu thư. Giang Hải Phong nhận lấy danh sách. Nhiều người muốn gặp con gái tôi vậy sao? Đúng vậy, nhưng Bộ trưởng Giang yên tâm, chúng tôi sẽ không để họ kéo đến từng bầy làm phiền đâu. Sẽ sắp xếp theo thứ tự và gửi thiệp mời. Sáng mai sẽ có đợt người đầu tiên đến. Tôi biết rồi. Nhuyễn Nhuyễn bước đôi chân ngắn nhỏ trong sân, chạy tới chạy lui, nhìn đông ngó tây, phấn khích vô cùng. Bố ơi, Nhuyễn Nhuyễn thích ở đây. Khí ở đây rất sạch, ở rất thoải mái. Được, chỉ cần Nhuyễn Nhuyễn thích, ở bao lâu cũng không thành vấn đề. Ở đây tuy tốt, nhưng vẫn có vấn đề ạ. Có vấn đề gì sao? Nhuyễn Nhuyễn như một người lớn thu nhỏ, chắp tay sau lưng đi tới đi lui trong sân. Lúc thì ngồi xổm xuống xem phiến đá xanh trên mặt đất, lúc thì ngẩng đầu nhìn mái hiên, lúc thì đi đến dưới gốc cây sờ sờ thân cây. Khí ở đây rất tốt. Nhưng Nhuyễn Nhuyễn khẽ nhíu đôi mày nhỏ, chỉ vào góc đông nam của sân, chỗ đó hơi bị tắc nghẽn ạ. Nên đặt một chum nước để khí lưu thông. Ở đây trống quá, cần trồng một cái cây, tốt nhất là cây táo, có thể trấn áp sát khí. Giang Hải Phong đứng bên, nghe con gái xem phong thủy một cách nghiêm túc, không biết nên khóc hay cười. Đứa nhỏ này mới có 3 tuổi thôi mà, sao nói mấy chuyện này lại rành rọt như vậy? Tiểu đội trưởng cảnh vệ lão Triệu đang gác ở cổng sân, lúc này nhìn Nhuyễn Nhuyễn chạy tới chạy lui trong sân, miệng lẩm bẩm. Lão Triệu càng cảm thấy thật hoang đường. Một đứa trẻ nhỏ như vậy thì hiểu được cái gì chứ? Đúng lúc này, Nhuyễn Nhuyễn bỗng dừng bước, quay đầu nhìn lão Triệu. Cô bé, sao vậy? Ông Triệu, tim của ông đập không đều. Cái gì? Nhuyễn Nhuyễn chỉ vào ngực ông ấy, nghiêm túc nói. Ở ngay chỗ này, tim đập rất loạn, lúc nhanh lúc chậm, còn thỉnh thoảng đột nhiên hẫng một nhịp. Tôi quả thật có bệnh. Nửa năm gần đây triệu chứng càng lúc càng rõ rệt. Đôi khi nửa đêm đang ngủ lại đột nhiên thấy ngộp thở. Nhưng làm sao cô bé này lại nhìn ra được nhỉ? Cô bé ơi, đừng nói bậy mà. Ông Triệu vẫn còn khỏe lắm. Ông Triệu ơi, Nhuyễn Nhuyễn không nhìn lầm đâu ạ. Trái tim của ông thực sự có vấn đề đó. Nếu không chữa trị, sau này sẽ càng ngày càng nghiêm trọng hơn. Giang Hải Phong bước tới. Lão Trương, cứ để con bé xem cho, con gái tôi sẽ không hại ông đâu. Vậy thì làm phiền cô bé rồi. Nhuyễn Nhuyễn từ trong chiếc túi vải nhỏ của mình lấy ra một bao châm cổ kính, rồi từ bên trong rút ra một cây ngân châm to lớn lạ thường. Cái này, một cây ngân châm này mà đâm xuống, chẳng phải sẽ khiến cái mạng già này của mình chết mất sao? 36 kế, chạy là thượng sách. Bố ơi, đừng để ông ấy chạy mất, bắt ông ấy lại cho con. Trước sức mạnh của Giang Hải Phong, cuối cùng lão Triệu vẫn bị đè chặt xuống đất. Cháu đừng có qua đây. Ông Triệu ơi, ông đừng sợ. Nhuyễn Nhuyễn khẽ nói, nhắm chuẩn vào một huyệt đạo trên cổ tay lão Triệu rồi nhẹ nhàng chân xuống. Cứu mạng với. Sau 77 năm 18 phút trôi qua,
Cảm giác nghẹn đứa đẻ nén nơi lồng ngực lão Triệu suốt bao năm qua lại đột ngột tan biến ngay tức khắc. Thay vào đó là một cảm giác nhẹ nhõm và sảng khoái chưa từng có. Nhịp tim cũng trở nên ổn định và mạnh mẽ, không còn lúc nhanh lúc chậm như lúc trước nữa. Cho dù bây giờ có tham gia chạy marathon, lão Hù cảm thấy vị trí quán quân chắc chắn thuộc về mình. Có điều sau này ông Triệu cần phải lưu ý, không được làm việc quá sức, cũng không được nổi giận, phải ăn thêm nhiều kỳ tử để bồi bổ. Tiểu Thần Y là lão Triệu có mắt không tròng đã mạo phạm đến cháu. Từ nay về sau, cái mạng này của lão Triệu là của cháu. Kẻ nào dám động đến một sợi lông tơ của cháu, lão Triệu sẽ liều mạng với hắn. Ông Triệu ơi, mau đứng dậy đi ạ, mặt đất lạnh lắm. Y thuật của đứa trẻ này của nhiên thần kỳ. Lúc đầu tôi còn không tin, nhưng giờ thì không thể không tin rồi. Kể từ giây phút này, thái độ của cả tiểu đội cảnh vệ đối với Nhuyễn Nhuyễn đã hoàn toàn thay đổi. Họ không còn coi con bé là một đứa trẻ cần được bảo vệ nữa, mà xem con bé như một người xứng đáng dùng tính mạng để bảo vệ một vị tiểu thần y. Đêm xuống, trong tứ hợp viện trở nên yên tĩnh. Nhuyễn Nhuyễn tắm rửa xong, mặc bộ đồ ngủ nhỏ leo lên giường sưởi. Bố ơi, tại sao lại có nhiều người muốn đến thăm Nhuyễn Nhuyễn thế ạ? Bởi vì Nhuyễn Nhuyễn rất giỏi mà. Con có thể chữa khỏi bệnh cho nhiều người mà người khác không chữa được, có thể giúp đỡ được rất nhiều người, nên họ đều rất muốn gặp con, muốn nhờ con giúp đỡ. Nhuyễn Nhuyễn có cần giúp họ không ạ? Nếu Nhuyễn Nhuyễn bằng lòng và không thấy quá mệt thì bố sẽ để con giúp. Nhưng nếu Nhuyễn Nhuyễn thấy mệt hoặc không muốn giúp, bố sẽ giúp con từ chối tất cả mọi người. Nhuyễn Nhuyễn biết rồi ạ. Bố là tốt với Nhuyễn Nhuyễn nhất. Giang Hải Phong ôm chặt lấy con, giọng nói hơi nghẹn ngào vì con là bảo bối của bố, cũng là niềm hy vọng của rất nhiều người. Trong lòng bố, con mãi mãi là người quan trọng nhất. Giang Hải Phong nhìn khuôn mặt nhỏ nhắn đang ngủ say của con gái, trong lòng vừa thấy ấm áp lại vừa nặng trĩu. Ông biết những ngày sắp tới sẽ không hề dễ dàng. Bất luận thế nào, tôi cũng sẽ bảo vệ tốt cho đứa trẻ này, dù có phải trả bất cứ giá nào. Sáng sớm hôm sau, trước cửa tứ hợp viện đã bắt đầu trở nên náo nhiệt. Mọi người, cục trưởng Giang vẫn còn đang nghỉ ngơi, mời mọi người quay về cho. Đợi cục trưởng Giang tỉnh dậy, chúng tôi sẽ thông báo cho mọi người. Đồng chí trẻ này, chúng tôi hiểu cục trưởng Giang cần nghỉ ngơi, nhưng chúng tôi cũng là vì được người khác ủy thác nên mới phải đến. Chúng tôi sẽ đứng đây đợi, sẽ không làm phiền cục trưởng Giang đâu. Đúng lúc này, trong đám đông bỗng nhiên truyền đến một trận xôn xao. Chỉ thấy một vị lão già bước xuống từ trên xe. Là Trần Lão, chính là ông ấy. Chính là Trần Lão. Ông ấy là viện trưởng danh dự trọn đời của Viện Nghiên cứu Đông y. Địa vị trong giới y học không ai có thể sánh kịp. Nghe nói vị lão già này không tin vào lý luận Đông y của Tiểu Thần Y, nên cố tình dẫn người đến để vạch trần trò lừa đảo này. Làm phiền các anh vào báo một tiếng, cứ nói là Tiền Lão xin được gặp Bộ trưởng Giang. Tiền Lão, sao ông lại đến sớm như vậy? Bộ trưởng Giang, Lão Hù hôm nay đến đây là vì một chuyện. Nghe danh lệnh ái dùng ngũ độc thang chữa khỏi virus mặt quỷ, còn có thể giúp người ta thoát thai hoán cốt. Lão Hù tài hèn, hành y hơn 50 năm qua, chưa từng nghe qua chuyện nào hoang đường đến thế, nên hôm nay đặc biệt dẫn theo vài vị đồng nghiệp đến, muốn trực tiếp thỉnh giáo lệnh ái, xem y thuật của con bé thực sự là có tài cán, hay chỉ là hạng hư danh lừa lọc. Đây là chiến thư Lão Hù đã chuẩn bị. Lão Hù muốn cùng lệnh ái tiến hành 3 trận tỷ thí y thuật. Trận thứ nhất, vọng, văn, vấn, thiết. Trận thứ hai, kê đơn bốc thuốc. Trận thứ ba, do lệnh ái tự chọn. Nếu lệnh ái thắng, Lão Hù sẽ công khai hành lễ bái sư với con bé và thừa nhận trước mọi người rằng Lão Hù học nghệ chưa tinh. Nhưng nếu lệnh ái thua, thì xin con bé hãy công khai thừa nhận mình là kẻ lừa đảo và rút khỏi giới y học. Đừng làm với bẩn danh tiếng của Đông y nữa.